Hello, chào anh em nha. Hôm nay á là mình sẽ thay cái vỏ Extreme Ray, mà cái vỏ này là của Nintendo Switch Lite nha anh em. Thì sẵn tiện á, mình làm video này để hướng dẫn cho anh em cách thay cái vỏ này luôn. Cái vỏ Extreme Ray á là anh em biết đó, nó rất là nổi tiếng ở trên thị trường nha. Đây là một cái hãng sản xuất rất là nhiều phụ kiện cho Nintendo Switch, Nintendo Switch Lite, OLED, Switch 2 cũng có nữa anh em. Ngoài ra là nó có sản xuất cho tay PS5 nè ha, PS4 nè ha, và rất là nhiều các máy chơi game khác. Rồi, bây giờ là mình sẵn á, mình thay cái vỏ này anh em. Thì mình sẽ tiến hành mình quay video lại để mình hướng dẫn cho anh em cách thay cái vỏ này sao cho ok mà không bị lỗi nha. Rồi, không có nói dông dài nữa thì mình sẽ tiến hành mình mở cái hộp này ra cho anh em xem bên trong nó có gì. Nếu anh em thấy video mình hay thì hãy cho mình một nút like nha anh em, với một cái nút đăng ký để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Nếu mà anh em muốn donate cho mình, hãy bấm cái nút thanh ở bên dưới hoặc cái nút Patreon nha, để mình có kinh phí thực hiện cái kênh này và nhiều cái dự án ok hơn nữa và đầu tư hơn nữa nha. Thì những cái dự án của mình sau này nó sẽ rất là hay, rất là bổ ích cho anh em sửa điện tử hoặc anh em muốn độ máy chơi game của mình nha. Rồi mình sẽ tiến hành mở cái hộp này cho anh em xem trong đây nó có gì nha. Đó, anh em thấy không? Ở trong cái hộp của mình đó là có một cái vỏ Nintendo Switch Lite nha. Thì cái vỏ này á thì nó đi gồm rất là nhiều phụ kiện trong đây nè. Thì mình mở ra cho anh em xem nha. Đó, ngoài cái vỏ thì trong đây có tua vít luôn nè anh em. Này mình sẽ lấy ra ngoài nha, để tránh làm hư cái vỏ. Đây, trong đây có nút nữa nè. Đó, anh em thấy có ốc luôn. Ốc này mình sẽ không xài nha. Ốc này mình sẽ xài ốc zin nó ngon hơn. Còn mấy cái này cái nút thì mình xài nè. Đây là những cái nút, những cái nút mà nút che ha, những cái game card nè, cái nút ở trên game card nè, nút tăng giảm âm lượng thì nó nằm trên đây cho mình luôn. Thì trong đây nó có cho mình một cái này là cái đồ lấy bụi nè anh em, cái miếng dán màn hình đó. Thì trong cái bộ này nó có một cái miếng dán màn hình luôn nha. Cái vỏ này là vỏ trắng nha anh em. Đó, cái vỏ trắng. Cái vỏ trắng mình thấy cũng ok anh em, mà nó có một cái dở đó là nó dễ bị dơ lắm, nó bị vàng cái vỏ nè. Anh em chơi nhiều anh em cẩn thận cái vỏ này. Nếu mà được á mình xài một cái kiểu cái vỏ cái key trong suốt anh em, để mình bảo vệ cái vỏ này nha. Tại vì anh em cầm tay á, nước là dơ và nó sẽ mau xuống vỏ lắm. Thì cái hãng Extreme này á, nó sử dụng á, cái nhựa rất là ok nha anh em. Cái nhựa này là cái nhựa mà không gây hại cho da tay ha. Với nó rất là cứng, nó không có bị vỡ như những cái nhựa bình thường. Thì đặc điểm nhận biết trên cái vỏ này anh em, thì anh em thấy những cái vết nè, những cái vết in ha, những cái khuôn nó làm rất là tốt nha, không thua gì vỏ zin đâu anh em. Nó 9-10 dưới vỏ zin luôn á. Để mình zoom gần cho anh em xem những cái chi tiết trên cái vỏ này nha. Đó, nếu mà cái màu trắng anh em khó thấy quá thì anh em giảm cái độ sáng chút xíu xuống cho mình ha. Đây có một cái mã ha. Đây anh em thấy cái mã ký hiệu của hàng Extreme Ray nè, chính hãng nó mới có cái vỏ này nha, cái ký hiệu này nè. Đó, anh em thấy thì đây nó có những cái thông số kỹ thuật ha. Đó, vỏ này khá ok nha anh em. Mình thay nhiều cho khách những cái hãng này rồi, thì mình thấy ok nhất là cái hàng Extreme Ray nha. Rồi, đây là cái mặt lưng ha, đây là mặt trước nè. Thì trên mỗi cái vỏ thì nó đều có những cái mã để ký hiệu biết là vỏ zin hay là vỏ in bên ngoài nha. Những cái vỏ in bên ngoài thì nó sẽ không có ký hiệu gì đâu. Để anh em thấy có chữ Extreme ở đây, Extreme nè. Rồi ở đây thì có những cái ký hiệu của thông số kỹ thuật đây ha, những cái hướng gì đây. Những cái vỏ zin nó cũng có hay có cái mã này nè.
Đó, đây là những cái số ha, những cái hình tròn rồi chỉ ra số này kia. Rồi ha anh em, thì mình sẽ xem tiếp trong cái vỏ này nó có gì ha. Ngoài cái bộ vỏ này, bên mình cũng có đặt hàng những cái vỏ của hàng Nintendo Switch Lite nha anh em. Nếu anh em muốn thay cái vỏ này á, thì hãy liên hệ với bên mình sẽ đặt hàng cho anh em và mình sẽ thay luôn cho anh em nha. Thì tất nhiên là mình sẽ có tính công thay ở trong đó luôn rồi. Mình bỏ cái vỏ này vô trong đây nha. Chút xíu mình sẽ thay cái vỏ này. Rồi ha. Trong đây nó có ngoài những cái hồi nãy mình giới thiệu ra thì mình xem nó còn cái gì nữa. Ở đây á, mình thấy nó có một cái miếng dán cường lực màu trắng nè anh em. Đó. Cho nó trùng với cái viền đó anh em. Thì anh em thay xong anh em dán cái miếng này vô. Thì bất kỳ cái vỏ nào á, nó cũng hợp màu với cái viền nha. Tại vì cái vỏ màu trắng nè, thì cái viền này phải viền màu trắng nha. Cái miếng dán cường lực này cũng khá là ok rồi. Mình thấy cái góc này kia nó làm rất là mịn màng nha. Rồi ha. Thì tổng quan những cái phụ kiện ở trong đây á, là nó có nhiêu đó anh em. Thì anh em đặt hàng chính hãng thì nó sẽ có những cái đầy đủ cho mình không có sợ thiếu cái gì đâu. Rồi ha anh em. Rồi bây giờ là mình sẽ tiến hành mình thay cái vỏ này cho anh em xem nha. Kế đến là mình sẽ lấy cái máy Nintendo Switch Lite ra để mình test nữa. Rồi ha, đây là cái máy Nintendo Switch Lite của mình, khách đưa cho mình để thay cái vỏ Extreme Ray á anh em. Thì mình sẽ tháo cái máy này ra để mình test nha. Thì trong đây thì nó chỉ có cái máy thôi, nó không có phụ kiện gì hết. Rồi mình sẽ lấy cái máy này ra. Rồi, trước khi thay là mình sẽ test cái máy này xem có nó bị lỗi gì không nha anh em. Đây là cái máy của mình nha. Sẽ mở lên. Đó. Cái máy này dán rất là nhiều cái skin nha. Thì cái skin này mình phải tháo cái skin này ra mình bỏ. Rồi, đầu tiên là mình sẽ test mấy cái nút nó trước nha. Sẽ test nút coi nó ok không. Rồi mình sẽ test mấy cái nút luôn. Test độ sáng màn hình nha, kéo lên hết luôn. Cái âm thanh lên hết luôn. Test nút nha. Trước hết là mình sẽ test mấy cái nút đó nha anh em. Nút R nè, nút L ok nè nha. ZR nè, ZL ok nè anh em. Thấy không? Trước khi mà thay bất kỳ gì anh em cũng phải test mấy nút này nha. Nếu mà nó có lỗi thì mình sẽ báo cho khách luôn. Còn nếu không có lỗi thì mình sẽ tiếp tục mình làm thôi. Rồi, XABI, XABI ok nha. Cộng trừ ok nè. Rồi nó nhấn R xuống L ok nha. Lên phải xuống trái ok nè anh em. Chụp hình ok ha. Rồi cảm ứng nha. Mình sẽ test cảm ứng nè. Cái thằng Nintendo Switch Lite này anh em, nó bị màn hình rất là nhiều nha. Nó bị lỗi màn hình. Thì anh em phải cẩn thận những cái lỗi này. Xem cái góc mày nó có bị ố hay bị gì không. Rồi mình sẽ kiểm tra luôn ha. Rồi ok nha. Đã tới rồi tính nào. Ok nha anh em. Sở tích là mình thấy ok nè. Bên đây cũng ok ha. Rồi nha anh em. Thì xong á mình sẽ coi cái máy này là máy ok. Máy này là máy thường, máy không hack ha. Máy này phải máy hack không ta? Hình như máy này máy thường không phải máy hack. Rồi mình thử khởi động lại nha. Khởi động lại cái máy là biết. Thì mình coi cái máy thường hay máy hack để mình kiểm tra wifi này nọ luôn nha anh em. Nếu mà máy hack thì mình có thể mình không kiểm tra wifi tại vì mình máy này máy hack anh em.
Anh em thấy không? Máy H ha. Rồi mình thử cắm sạc luôn nha anh em. Xem nó có sạc không, mình test sạc luôn. Anh em cắm sạc vô đây ha. Rồi anh em coi biểu tượng sạc nè, nó có lên không? Để mình coi mình cắm nguồn chưa nha. Sợ mình chưa cắm nguồn ở đây nè. Đúng rồi, mình chưa cắm cái nguồn. Rồi cắm điện nguồn vô thì anh em thấy nó báo sạc nè ha. Đó. Vậy là ok nha anh em, nó có sạc nè. Rồi mình vô custom firmware luôn, để sẵn mình khởi động lại mình kiểm tra lại coi nó ổn định không nha. Rồi rồi ok nha anh em. Thì cái máy này ok ha. Thì có sạc này kia ổn định nè. Ở vậy mình sẽ tắt cái máy này, rồi xong mình sẽ thay cái vỏ cho khách nha anh em. Ok. Ở bên mình cũng có nhận thay những cái vỏ Nintendo Switch Lite ha, V2 ha, V1, V2 OLED đồ này kia anh em. Thì anh em có nhu cầu hãy liên hệ với bên mình theo cái Zalo hoặc là cái số điện thoại nha anh em. Cái Zalo thì mình có để ở bên dưới cái video, hoặc là theo cái Zalo này. Anh em thấy là 0364125361 nha anh em. Số điện thoại hoặc Zalo đều được, anh em nhắn tin cho mình sẽ trả lời cho anh em sớm nhất có thể nha. 0364125361 nha. Hoặc là anh em hashtag Thanh Long Shop ở trên bất kỳ cái nền tảng nào, Thanh Long Shop nha, thì anh em sẽ thấy những cái video mới nhất của bên mình để cho anh em xem. Hoặc anh em muốn có câu hỏi gì cho mình á thì hãy comment ở bên dưới nha. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Sau đây đó mình sẽ tháo cái máy Nintendo Switch Lite này ra để thay cái vỏ cho anh em xem nha. Rồi bây giờ là mình sẽ tiến hành tháo cái vỏ này ra, và mình sẽ thấy mấy cái skin này mình sẽ tháo skin ra luôn nha anh em. Mình tháo mặt trước thôi, tại mặt trước nó dính tới cái cường lực á, mình tháo ra để mình dễ tháo cái cường lực. Còn mặt sau thì chắc để cho khách tự tháo nha anh em. Cái keo này nó dính dữ lắm. Đây anh em thấy, sẽ tháo ra, nó dính trứng dưới ta. Nó dính nó bao hết. Ồ, cái máy này chưa dán cường lực luôn nha anh em. Mấy cái máy này anh em không dán cường lực nó dễ bị chày lắm. Máy này chỉ khách chưa dán cường lực luôn nè. Mình tưởng nó có dán cường lực rồi xong nó dán cái này skin này, hàng gì nó không có dán cường lực luôn. Đó, chơi dễ bị chày nó uổng cái màn hình thôi chứ không gì. Tại cái màn hình này nó màn hình zin đó anh em, nó đẹp hơn mấy màn hình mà lô, với cái giá thay nó không đáng nên mình để nó chày nó uổng thôi. Với lại cái cường lực của mình nó không có mắc anh em, cường lực bên cũng rẻ. Anh em mua loại xịn luôn nó cũng trăm mấy 200 là nhiều. Mình được mình thay cái cường lực xịn vô, xài nó lâu mà nó bền. Ok, sau khi tháo được cái mặt trước rồi mình sẽ tháo những con ốc ở nắp lưng nha. Đây. Rồi. Một chút mình phải tháo luôn cái này, tại vì con ốc phía sau này nó cũng nằm ở dưới đây, nên lỡ tháo là tháo luôn. Đây, nó có những con ốc ở đây nè. Sẵn mình tháo luôn. Nó cứng ghê ta. Không ngờ nó cứng vậy. Cái keo này nó dai ghê. Dán cái này nó nóng cái máy lắm.
Anh em đợi mình tháo cái này ra chút nha, cái này nó hơi cứng. Rồi, ok. Tháo tới đây đi, chút xíu nữa mình tháo tiếp. Rồi mình lòi ra mấy con ốc rồi nè. Mình sẽ tháo những con ốc ra trước. Chút xíu mình rảnh mình sẽ tháo tiếp cái này ra. Ở giữa nó dán cứng lắm nè. Rồi mình tháo 4 con ốc ở đây ra nha. Cái này ở dính ở nắp lưng thôi, không có gì hết. Chút xíu mình làm sao để mình thay cái vỏ này cho nó nhanh. Rồi mình tháo 4 con ốc ở nắp lưng nè. Đó. Rồi tiếp tục 2 con ốc bên trên nha. Đó, nó có 2 con ốc bên trên nè. Rồi bên dưới thì mình lấy cái thẻ nhớ này ra để qua bên ha. Rồi tiếp tục mình tháo 2 con ốc ở đây. Rồi xong mình sẽ tháo cái nắp lưng này ra nha anh em. Đây nó có cái lỗ đây, cái lỗ cho cái lo này, anh em đưa cái tay này bấm vào, em cạy lên. Bên này cũng vậy, cạy ra. Đó. Rồi mình lấy được cái nắp lưng này ra rồi nha anh em. Đó, anh em thấy. Rồi cái này mình sẽ để qua một bên. Rồi cái đến là mình sẽ tháo những cái linh kiện ở trên đây nha. Thì anh em thấy những cái linh kiện chỗ này nè. Mình sẽ tháo cái nắp lưng này ra trước. Này là nắp nhôm bảo vệ. Nắp này cũng khá quan trọng đó anh em. Nó vừa tản nhiệt mà nó vừa bảo vệ nguyên cái khung bên trong. Nó chống va đập này kia nữa. Nó bằng nhôm thôi chứ không có gì. Nó tản nhiệt rất là tốt nha. Nó như vai trò một cái miếng tản nhiệt lớn nha. Đó anh em thấy. Mình sẽ để này qua bên nha. Rồi cái đến là mình sẽ tháo cái nguồn ra. Khi tháo bất kỳ cái gì anh em cũng phải để ý là anh em tháo cái nguồn ra trước. Rồi đây mình sẽ tháo cái rắc nguồn này ra nha. Đó. Rồi xong ha. Tiếp tục là mình tháo nguyên cái phần mặt nút ở bên đây trước, nguyên cái này luôn ha. Anh em cứ tháo từng tự như bên mình đó, thì nó sẽ không có bị ảnh hưởng gì nhiều nha anh em, chứ anh em tháo lộn xộn đó, dễ quên mà nó không có an toàn đó. Cái màu ốc nào thì phải theo màu ốc đó nha. Khi tháo anh em để ý, thường là cái ốc màu trắng đó, nó sẽ ăn lên cái phần kim loại. Ốc màu vàng đó, thì nó ăn lên nhựa nha. Đây nó có 2 cái socket đây, em gãy lên luôn. Này lấy ra luôn. Nó có kích thước ốc dài ốc ngắn nữa. 2 con màu trắng này là ốc dài nè. Để qua bên ha. Rồi, tháo được nguyên cái bệ này ra nè. Cái này mình bỏ qua bên luôn nha. Ở đây được á, thì mình sẽ chấm một cái dung dịch để mình vệ sinh mấy cái nút luôn nha anh em. Khi tháo ra mình sẽ vệ sinh luôn mấy cái nút chỗ này ha. Đây, nó có mấy cái nút chỗ này nè. Sẽ sẵn mình vệ sinh luôn.
xài lâu thì nó bị oxy hóa thôi chứ không gì. Nút này nữa. Rồi, để qua một bên. Rồi, mấy cái này bỏ qua một bên luôn ha. Chút xíu mình sẽ gáp vô cái vỏ bên kia. Mình cứ tháo ra hết trước đi, thì hồi mình sẽ gáp từ từ qua bên kia ha, không có gì đâu. Rồi, luôn cái nút này. Rồi, mình sẽ tháo cái dấu tích này ra nha. Đó, mình để cái dấu tích này qua một bên. Rồi, mình tiếp tục mình tháo cái miếng che bụi nè, có một cái miếng che bụi đây. Tháo cái miếng che bụi này ra. Đó, anh em lấy cái miếng che bụi này ra, anh em để qua một bên nha. Chút xíu mình sẽ dán lại bên kia. Rồi, xong tiếp tục là mình tháo cái bên đây nha. Tiếp tục cái bên tay trái nè. Đó, mình sẽ tháo hết ra luôn. Chung là thay cái vỏ này nó cũng đơn giản anh này. Anh em chỉ cần làm lâu hoặc làm nhiều thay vài cái á, anh em quen tay thôi, nó không có gì là phức tạp đâu. Chỗ này tháo cái này ra ha. Đây là hai cái wifi với bluetooth nè. Đó. Rồi tiếp tục đó, là mình sẽ tháo cái socket này ra, lấy cái socket này lên. Rồi nó có mấy con ốc ở đây nè, mình tháo mấy con ốc đây luôn. Rồi, xong thì mình sẽ tháo nguyên cái khe băng này ra nha. Cái này là cái khay game card á. Anh em dỡ lên mình cầm kéo ra. Đó, mình sẽ lấy ra được, bỏ qua một bên luôn. Rồi, kế đến là mình sẽ tháo những cái socket này ra. Đây, socket ở đây, tháo ra. Cái chỗ này tháo ra luôn, tháo mấy socket này ra luôn, để mình lấy cái socket màn hình ra. Mình lấy cái socket này ra nha anh em. Thì chút xíu xong rồi mình sẽ gấp lại nha. Bắt buộc mình phải lấy cái này ra thôi. Màn hình đây. Đó, lấy cái này ra luôn. Chỗ màn hình này anh em cẩn thận nè, đẩy nhẹ nhẹ thôi. Rồi ra nha. Rồi chỗ đây cũng vậy, đẩy ra luôn. Những cái chỗ cẩn thận thì mình làm chậm á nha anh em, cho anh em thấy.
Rồi, ok ha. Cái quạt nữa nè, bên đây có cái quạt nữa. Rồi xong, thì kế đến là mình sẽ tháo ra thôi. Mấy cái này xong rồi mình tháo ra. Để mình dời mấy con ốc vào anh trước nha. Rồi. Rồi, kế đến là mình tháo tất cả các linh kiện nha anh em. Bên đây nè, tháo trước cái quạt nè. Tháo cái quạt nè. Tháo xong mình để qua bên. Đây. Rồi, tháo tiếp cái nút bên này. Rồi, bỏ qua bên luôn. Ở đây nếu được anh em sẵn anh em vệ sinh ha. Tháo ra anh em vệ sinh mấy cái nút này luôn. Đó, mình vệ sinh mấy cái nút luôn nha anh em. Rồi, xong đó mình sẽ tháo tiếp tục là những con ốc ở trên đây. Nó còn những con ốc đây nè anh em. Tháo hết rồi. Để lấy cái men ra. Nhiều anh em không có cẩn thận á. Anh em thay vỏ xong nó không biết làm, không biết ráp, nó hư cái máy luôn. Là nhiều cái mình tháo mấy cái socket anh em. Máy lai á nhiều socket nên anh em tháo anh em cẩn thận mấy cái socket là được. Rồi ha. Rồi. Tháo luôn. Kế đến là mình lấy cái men ra nha. Đó. Lấy cái men ra, bỏ qua một bên. Rồi. Ở đây mình coi coi nó có dơ cái gì không mà mình vệ sinh mấy cái nút này luôn. Vệ sinh mấy cái nút luôn nha. Rồi xong ha anh em. Thì này mình bỏ cái men này qua một bên nha. Chút xíu mình sẽ xử lý nó. Giờ mình lấy mấy cái nút ra. Bỏ mấy cái nút qua một bên luôn. Để mình coi chút xíu á, mình có tận dụng được mấy cái nút này không, hay là trong cái bộ kia nó cho mình nút á, thì mình sẽ coi lại nhanh ha. Nếu không á mình sẽ xài lại những cái nút cũ. Đó, ok ha. Rồi, tiếp tục là mình tháo cái joystick này. Để qua một bên luôn. Cái nào mà ráp gần đó anh em, nó nằm gần nhau anh em để cho nó chung một chỗ luôn, chút mình dễ tìm, mình không có để nó xa xa. Rồi ha, xong rồi. Thì kế đến là mình sẽ tháo cái vỉ này ra. Nó có một cái vỉ những có con ốc anh em. Mình sẽ tháo cái này ra để mình ráp qua cái vỏ mới nha. Nguyên cái vỉ này mình tháo ra hết. Nếu anh em có mua vỏ của hàng Extreme hay là bất kỳ vỏ nào á, anh em muốn thay á, anh em đem qua bên mình thay cho nhanh. Thì mình tính thêm cái công thay thôi. Nếu anh em không có biết thay mà anh em thay nó hư luôn cái máy, mất công là phải sửa nha anh em. Rồi ha anh em. Rồi mình sẽ tháo được cái nắp này ra. Mình sẽ để cái nắp này qua bên. Rồi, bây giờ mình sẽ tách cái màng ra nha. Nó có một cái màng ở đây. Anh em tháo nguyên cái màng này, anh em dán qua cái vỏ mới luôn. Đây mình sẽ tiến hành mình tách ra nha. Này nó dán cứng lắm nha anh em. Cái này là máy mới nữa nên cái keo nó rất là cứng mà. Tháo ra.
tháo ra cẩn thận, từ từ thôi. Cái nào hay cứng quá thì mình dừng lại nha. Cái băng keo này chắc mình bỏ luôn nha anh em, mình thay cái miếng băng keo mới luôn. Nhiều cái băng keo cũ á, dán nó khó lắm, sẽ thay cái miếng băng keo mới luôn. Rồi mình tháo ra được rồi nè, mình sẽ bỏ cái vỏ cũ qua nha. Bây giờ mình sẽ tháo cái băng keo cũ luôn, mình dán cái băng keo mới lại. Và mình lấy, sẽ cắt cái này mình bỏ luôn. Cái này tháo ra dán lại nó không có dính anh em, mà nó có dính thì nó cũng không có được ok, nên mình tiến hành mình cắt bỏ luôn. Anh em thấy những cái bước của mình làm á, thì sau này á, mình đặt mình thay cho anh em á, mình cũng làm y chang như vậy nha. Mình sẽ làm rất là chậm, cẩn thận, không có gấp gáp gì đâu. Rồi ha, mình tháo được cái màn ra anh em. Bây giờ mình sẽ kiếm bằng keo để mình dán lại cái màn này nha. Rồi, ở đây mình có chuẩn bị cái cuộn băng keo mới nè. Đây là băng keo hai mặt nha. Mình sẽ tiến hành mình dán băng keo hai mặt lên. Cắt một đoạn, dán lên. Mình sẽ dán hai cái viền đó anh em. Dán hai cái viền. Rồi, tiếp tục cắt thêm một đoạn nữa nha. Rồi anh em dán chung quanh cái viền đó là ok. Thì cái nào mình thiếu mình sẽ đắp thêm. Mình dán tiếp bên kia. Ok, tiếp tục là một đoạn nữa, cắt tiếp. Tiếp một đoạn băng keo nha, sẽ dán tiếp cái đường thẳng này. Ok. Rồi, xong mình cắt thêm một đoạn nữa. Những cái chỗ nào mà nó thiếu á mình sẽ đắp vô. Này, có khúc này thiếu nè, đắp vô. Rồi, bên này thiếu nè. Rồi, ok ha. Cái khúc bên đây nó còn thiếu này nè, sẽ dán cho nó thêm
miếng này này cho nó dính vô ha. Rồi thêm một miếng chút ở chút ngay đây nữa cho nó ok bên đây ha. Rồi ok anh em, thì mình dán băng keo xong rồi mình sẽ dán lên cái vỏ kia luôn nha. Mình sẽ lấy cái vỏ kia mình dán lên. Rồi. Bây giờ là mình sẽ tháo băng keo ra, mình dán lên cái vỏ kia luôn nha. Đây anh em thấy nó có mấy băng keo nãy mình dán lên nè, băng keo hai mặt đó anh em. Mình sẽ tháo ra. Anh em tháo mấy miếng băng keo này ra cho mình. Băng keo này hai mặt để dán màn hình nữa nha anh em, nó khá là xịn. Anh em dán mấy miếng băng keo dởm nó dễ chóc lắm. Rồi ok anh em. Rồi. Xong thì mình sẽ dán vô cái kia. Đây, cái vỏ mới của mình nè. Sẽ để nặng lên ha. Mình sẽ lấy cái vỏ ra. Em lấy trước cái mặt trước luôn. Đây. Mặt trước nó nằm đây. Lấy cái mặt này ra. Rồi, mình sẽ dán cái này vô ha. Cái này màn hình nó dính cái keo anh em dán vô. Anh em kỹ nha. Đưa cái này vô. Khi nó vô vị trí xong rồi anh em miết mấy cái góc đó cho mình. Miết mấy cái góc cho dính vô ha. Rồi khi mà nó ok anh em thì anh em bắt đầu anh em gắp lại những cái phần khác nha. Thì mình sẽ để cái bao này cho nó đỡ bị dính ở trên cái nồi này. Rồi bây giờ mình gắp lại những cái thành phần hồi nãy mình tháo ra nha anh em. Đó, anh em đưa cái vỉ này lên ha. Rồi. Anh em bắt ốc lại. Mình bắt nhẹ nhẹ trước nha, rồi mình sẽ siết làm mạnh sau. Và anh em siết vừa tay anh em buông ra nha. Tại vì bất kỳ cái vỏ nào bằng nhựa anh em, nó cũng có một cái độ mà chịu lực khác nhau. Thì anh em đừng có siết mạnh tay quá, nó sẽ bung mấy cái nhựa ra. Rồi ha. Thì bên trong này á, mình thấy có nút AXPI á anh em, là màu nè. Thì mình sẽ thay luôn. Thì chỉ có nút AXPI thôi. Thì bên đây thì nó có mấy cái miếng đệm nè. Mình sẽ mình thay cái miếng đệm này luôn nha. Đây mình sẽ thay cái nút AXPI vô.
Chữ A là phía trên nha anh em. Chữ A. Đây. X. X A B I. X nằm trên mới đúng. Mình lộn. Nút X nè. Đây. Chiều 5 vậy. X nè. Và tới A ha. Đây. Chữ A đây. Chữ A nó nằm đứng lên. Chữ A. Chữ B ha. Và Y nha. Rồi. Cái chỗ này nó dơ quá này em. Mình sẵn mình sẽ vệ sinh luôn nha. Đây. Cái đệm này nó cao su á, dơ quá ha. Mình sẽ dùng cái chải mình vệ sinh. Rồi, ok. Cái này nó bụi cũng nhẹ, nó không sao anh em. Mình phủi nó không có văng lên cái máy đâu, anh em đừng lo. Rồi. Mình sẽ gắn này vô. Cái vỏ này màu trắng mình thay nó phải kỹ hơn cái vỏ bình thường anh em. Nó rất là dễ dơ. Rồi mình sẽ gắn cái đệm cao su lên đây. Cái đệm của cái nút á, cái dô tích đó nè. Cái này nó hay bị chạy quá. Rồi. Rồi ok, gắn cái dô tích vô luôn. Rồi anh em bắt ốc lại nha. Ok. Bắt ốc xong thì mình sẽ tiếp tục mình gáp tới những cái khác luôn. Đây, có mấy cái nút này mình gắn luôn. Một trong những cái lý do mình thích những cái vỏ chim á anh em là nó rất là chuẩn nha. Nó không có phải như vỏ lô bên ngoài. Anh em ráp nó rất là sướng. Còn anh em mua vỏ lô bên ngoài anh em gáp á nhiều khi nó không có vô luôn á. Ba vớ đồ tùm lum ở trong đó nó rất là dở ha. Rồi mình coi mấy cái nút này đúng không? XABI đúng rồi anh em. Rồi tiếp tục ráp nha. Rồi ở bên đây mình thấy xong rồi nè. Rồi tiếp tục là mình sẽ gắn cái men lên nha. Rồi mình đưa cái men lên luôn. Đó, anh em thả cái men xuống và anh em coi cái nào nằm phía trên đó, cáp anh em đẩy nó ra. Ok. Rồi, xong thì mình bắt ốc lại thôi. Xem nó có vô hết chưa. Ok. Rồi, tiếp tục bắt ốc. Anh em bắt nhẹ nhẹ trước nha. Đừng có bắt sát. Rồi chút xíu mình sẽ siết lại sau. Từng con nha. Nếu anh em thấy video mình hay á, cho mình một nút like nha anh em. Với một cái nút đăng ký nha. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Rồi bắt mấy con ốc đây. Bắt mấy con ốc đây. Rồi mình thấy nó vô vị trí hết rồi, bắt vào mình siết lại nè. Bây giờ mình mới siết lại nha. Chỉ vừa tay thôi, đừng có siết mạnh quá. Nó sẽ tuôn á. Nó vừa cứng là anh em thả ra là được. Anh em đừng có siết nhiều quá, nó gãy cái chân á. Rồi.
Ok, xong mình sẽ gắn mấy cái socket này lại nha. Nó có những cái socket nè, em gài những socket này lại. Đây là màn hình nha. Rồi, ok. Khi mà xong hết rồi thì mình sẽ gắn cái quạt vô, rồi mình sẽ gắn cái bộ hát vô luôn. Quạt này. Mình sẽ gắn cái quạt vô. Cái quạt khá quan trọng nha anh em, nhớ phải gắn quạt á. Không có quạt là cái máy mình nó chết á, cái nóng của nó sẽ bị chết á. Rồi. Sẽ gắn cái socket quạt luôn nha. Ok. Gắn mấy cái cổng cáp này luôn. Rồi. Ok. Xong thì mình sẽ gắn cái bộ hát vô nha anh em. Bộ hát này mình sẽ gài vô này. Rồi, ok ha. Rồi. Kế đến là mình sẽ gắn cái bên đây, rồi xong mình mở lên mình test thử, rồi xong mình mới ráp lại hết nha anh em. Cái bí quyết đó là anh em chưa nên ráp lại hết đâu. Anh em phải gắn một nửa anh em test. Nếu mới lên ok anh em hãy ráp lại trước. Nếu mà mình ráp lại hết mà nó không lên, nó mất công mình phải thấu ra, rất là mất công. Mình làm tới đâu mình test tới đó thì nó sẽ đơn giản hơn. Rồi mình gắn cái bộ bên đây luôn. Rồi, mình sẽ gắn cái này vô. Rồi, ok. Tới là mình gắn cái joystick vô nhau. Cái bộ này có nút AXPI thôi nha anh em. Còn những cái nút còn lại thì mình thấy sử dụng lại được. Nó không phải là thay đổi tất cả. Tiếp tục là cái nút này, thả vô. Rồi, xong rồi mình gắn lại cái men nha. Đây, gắn lại cái men luôn và khởi động lên lại nha.
Xong cái này mình sẽ khởi động lên lại thử xem nó vô không. Vô rồi mình sẽ ráp lại hết nha, và hoàn thiện lại luôn. Rồi, mình sẽ gắn vô. Và anh em coi cách của mình ráp anh em, thì sau này anh em ráp giống y nhang vậy á, thì nó sẽ không có bị lỗi nhiều. Còn anh em ráp lung tung á, thì nó nhiều khi á, nó sai, nó bị lỗi nhiều mất. Ok, rồi xong rồi mình sẽ gắn mấy cái cổng cáp này lại, socket nha. Chỗ này chưa có siết hết nè, có một con ốc mình quên siết này nè, siết hết luôn. Mình sẽ siết ốc này lại. Rồi, gắn cái nút này vô luôn. Rồi mình sẽ cắm cái thẻ nhớ vô để mình boot lên thử nha anh em. Nếu mà nó boot lên, nó lên hình ok á, mình sẽ gấp lại hết. Đó, anh em thấy. Rồi, gắn cái thẻ nhớ vô, khởi động lên thử nha. Rồi mình sẽ gắn cái này vô, mình khởi động lên. Tới đây mình khởi động lên được rồi. Rồi ok nha anh em, bút vô nha. Rồi vậy mình đã hoàn thành khoảng 50-60% rồi nha anh em. Thì bây giờ mình sẽ ráp lại mấy cái nút, rồi mấy cái phần còn lại, rồi xong mình sẽ dán cái màn hình luôn. Ok, test cảm ứng luôn. Ok nha anh em. Rồi xong rồi nha. Thì bây giờ đó mình sẽ ráp tiếp những phần còn lại nha. Rồi ha. Thì bây giờ là mình sẽ tháo cái nguồn này ra, mình tiếp tục mình ráp những phần còn lại vô nha anh em. Lúc mà anh em thao tác lên cái máy, anh em nhớ phải tháo nguồn ra nha. Anh em đừng có để cái nguồn của nó ở đó mà anh em thao tác nó sẽ bị chạm. Rồi, ở đây là mình sẽ gắn cái dầm cạc vô lại nha. Đây. Cho cái quạt ha, gắn cái quạt vô lại. Rồi cái game card mình gắn vô luôn. Rồi, những cái còn lại thì mình sẽ gắn vô. Anh em nếu mà cái khúc chỗ này anh em biết rồi, anh em có thể tua nhanh qua nha. Cái này mình cứ gắn thôi, mình quay lại quá trình mình làm á, mình cứ gắn hết tất cả vô rồi mình
Cho nên anh em cần xem anh em cứ tua nhanh qua. Tại có nhiều anh em á, anh em gáp anh em quên á, anh em tua đến khúc này anh em mới biết anh em gắn chỗ nào, thì mình cứ để thôi, mình không có tua qua nhanh. Còn anh em nào muốn tua qua nhanh thì anh em cứ tua. Đây, gắn cái tản nhiệt vô luôn. Rồi, gắn xong cái tản nhiệt rồi anh em. Thì đây mình sẽ gắn cái nút bên đây ha. Cái nút bên đây thì nó có sự thay đổi nha anh em. Cái nút bên trái á, nút bên đây nè, cái nút ở dưới thì nó không có sự thay đổi, mà cái nút phía trên đó, đây cái nút này thì bình thường nè, gắn cái nút cũ vô. Cái bên trên này thì nó có sự thay đổi. Cái miếng nhựa này nó màu trắng nha. Đó, cái miếng nhựa chỗ này nó màu trắng nè. Sẽ gắn cái miếng nhựa màu trắng vô. Và anh em phải cậy cái nút này kìa. Đây, nó có cái nút nè. Anh em cậy cái chỗ này. Cậy chỗ này cho mình nha. Đó, em cậy lên vậy nè. Đó, thấy không? Rồi mình bỏ cái này qua một bên. Mình sẽ gắn vô cái này. Đó, gắn vô được như vậy ha. Mình sẽ gắn cái nút vô. Gắn cái này vô. Rồi, mình sẽ bắt ốc vô chỗ này. Ở đây mình lót cái miếng này cho nó đừng có dơ nha anh em. Tại vì cái mặt trước của mình là màu trắng á, nó dễ dơ lắm, nên mình phải lót cái miếng này. Thay cái vỏ trắng nó cũng áp lực đó nè, nó dễ bị dơ lắm. Rồi ok nha. Thì bên đây mình cũng làm y chang như vậy luôn. Tháo này ra. Cậy cái nút này ra. Bỏ qua một bên. Đây, nó có cái nút này. Đây con dính, cậy ra. Lấy cái nhíp anh em cậy một cái bên này. Rồi. Lấy ra được rồi mình sẽ gắn vô cái miếng nhựa này. Nó có miếng nhựa màu trắng này. Anh em đưa cái nút một bên trước, cái bên còn lại anh em cứ đẩy vô. Đó, nó vô như vậy là được nè ha. Đó anh em thấy. Ok. Rồi xong mình sẽ gắn cái nút này trước. Rồi. Kế đến là mình sẽ gắn cái miếng này lên. Có miếng cao su nữa. Sẽ gắn lên. Rồi mình sẽ cho nó vô đây. Rồi, bắt ốc lại thôi. Thường là mình làm cái máy nào anh em cũng kỹ như cái máy nào nha. Mấy cái này mình làm không có ẩu được, mình phải kỹ càng từng ly từng tí.
anh em làm ẩu là nó sẽ xoay á, nó sẽ bị lỗi chỗ này lỗi chỗ kia, nên mình làm rất là kỹ nha. Rồi, giờ mình sẽ gắn lại cái này. Rồi, tổng quát thì mình đã xong hết tất cả rồi anh em. Thì bây giờ là mình sẽ gắn cái nắp nhôm lại luôn. Mình gắn nguồn, gắn cái nắp nhôm lại nha. Mình lấy cái thẻ nhớ ra, còn mình ráp lại mình sẽ gắn cái thẻ nhớ vô sau. Rồi, kế đến là mình sẽ gắn cái tản nhiệt này vô, cái miếng nhôm này vô. Rồi. Bây giờ mình sẽ gắn mấy con ốc này lại. Rồi, ok nha anh em. Thì mình đã xong ráp cái phần mặt trước rồi nha anh em. Còn bây giờ là mình sẽ tiến hành mình ráp cái phần mặt sau nha. Mặt trước là xong rồi nè. Đó. Thành một khối vậy là ok nha. Mình sẽ tiến hành mình ráp cái mặt sau rồi xong mình sẽ bắt ốc lại. Rồi, đây là cái vỏ phần mặt sau nha. Thì nó có những cái phụ kiện này nè. Nhưng anh em muốn liên kết được anh em phải có ốc nha. Thì mình sẽ dùng những con ốc cũ ở trên cái vỏ cũ nha. Đây, nó có phần thẻ nhớ nè. Đó, thẻ nhớ thì nó nằm ở đây. Mình sẽ gắn vào đây. Rồi cái phần game card nó nằm ở đây, mình sẽ gắn vô mình để đây. Rồi mình sẽ thiếu mấy con ốc đây ha. Thì bây giờ là mình sẽ lấy mấy con ốc của cái vỏ cũ nha anh em. Ốc vỏ cũ thì nó nằm ở đây nè. Mình sẽ lấy luôn cái nút cao su ở đây luôn ra luôn. Sẽ xài lại cao su này. Còn ốc này mình sẽ lấy ra. Đó. Ở chỗ này nó có con ốc đây, lấy ra luôn, để đây ha. Rồi. Cái vỏ này xong á mình bỏ qua một bên. Rồi mình sẽ gắn cái này vô ha. Ở đây nó có cái con ốc này mình gắn vô đây. Mấy cái vỏ màu trắng này nó rất là dễ dơ nha anh em, làm cẩn thận. Nó dơ một cái là xong luôn, ngồi chùi không được. Anh em không được dùng cồn nha, không được dùng cồn chất tẩy rửa mạnh để chùi lên cái này, nó hư cái vỏ của mình đó. Bị ngược ha, nằm đây mới đúng. Rồi. Còn hai cái nút á thì mình sẽ ráp vô luôn. Đây, nó có hai cái nút đây.
Nó anh em gắn hai cái nút vô đó ha. Gắn vô được anh em sẽ gài vô trong này. Rồi ok nha anh em. Thì mình đã tiến hành mình thay hết tất cả rồi. Thì có những cái linh kiện mà cũ á, mình sẽ bỏ vô trong đây hết. Đây, những cái nút cũ ha, mình bỏ vô lại để hồi mình thất lạc á. Rồi, mình sẽ gom lại trong đây. Rồi khi mình ráp xong cái mặt sau anh em thì bây giờ mình úp lên mặt trước nha. Đây, anh em đưa vô cái chỗ này nó có một cái khe tản nhiệt anh em. Chỗ này mình quên ha. Có khe tản nhiệt thì anh em xem coi nó có cái miếng dán của khe tản nhiệt không, anh em dán lên luôn. Này nó có tặng, đây nó có tặng này anh em. Ở trong đây nó có đầy đủ nha. Đây, mình sẽ lấy cái này ra, nó nằm trong đây ha. Cái này cái miếng che bụi á nè, chỉ nó làm cho nhìn nó không có bị cái lỗ, nó nhìn nó xấu nên anh em dán vô luôn. Đây, sẽ dán vô cho anh em luôn nha. Anh em chỉ cần tháo cái miếng này ra, dùng tay bóc ra cũng được. Em dán vô cái này, nó có cái đó, miết qua ha. Ở bên này cũng vậy, tháo này ra. Rồi anh em miết qua nha. Rồi khi mà xong thì nó sẽ như vậy ha. Cái lưới nó là cái lưới á nè, em nhìn thấy nó cái lưới không? Rồi bây giờ là mình sẽ ráp vô nha. Đây. Cái này á, mình úp vô cái lỗ chỗ này, anh em thấy cái lỗ chỗ này không? Anh em úp vô cái lỗ này. Úp vô ha. Rồi anh em cho nó vô cái mí bên đây, có cái mí bên đây nè, nó vô. Bên này cũng vậy. Rồi khi mà nó vô hết rồi thì mình sẽ bắt ốc lại nha. Rồi mình sẽ bắt ốc lại thôi. Mình sẽ bắt ốc ở nắp lưng trước. Cái vỏ này mình thấy nó dễ bị dơ nè, phải xài cái ốp lưng thôi chứ xài tay là nó dơ tới luôn. Vỏ màu trắng nó dơ lắm. Xài cái vỏ này phải cái người rất là cẩn thận nha, chứ cái người mà không kỹ là nó dơ tàn sát luôn. Rồi mình sẽ bắt con ốc phía trên với ốc phía dưới luôn. Anh em nhớ là siết vừa tay thôi, đừng có siết mạnh quá, nó sẽ bị bung ốc ở trên này. Rồi mình gắn cái thẻ nhớ vô luôn. Tiếp tục mình gắn ốc ở dưới đây.
Ok anh em, giờ mình mở cái máy lên rồi mình sẽ dán cái miếng cường lực lên sau nha anh em. Nên mình phải vệ sinh rồi mình mới dán được. Đó, bấm vô nè, custom nè. Rồi xong mình sẽ dán cái cường lực luôn nha, để mình hoàn thành cái máy này luôn. Rồi đợi chút xíu cho cái máy nó lên nha anh em. Rồi cái máy nó khởi động lên rồi mình sẽ dán cường lực vô nha. Rồi, bây giờ mình sẽ vệ sinh là mình dán cường lực luôn nha. Ở trong đây thì nó có cái miếng mà vệ sinh nè, với cái miếng chấm bụi luôn. Thì mình sẽ vệ sinh trước. Đây, cái này có miếng ướt nè. Mình sẽ vệ sinh cái này. Rồi, vệ sinh xong thì mình sẽ lau lại nha anh em. Rồi mình sẽ dán cường lực lên luôn. Mình sẽ lấy cái khăn để mình lau. Một cái khăn lông để mình lau cho nó sạch cái mặt này, để mình dán vô cho nó ok nha. Chỗ này nó còn dính mấy cái bụi bẩn cũ nè, lúc trước khách chưa có dán cường lực anh em, nó dính nè. Mình vệ sinh cho nó sạch rồi xong mình mới dán được. Xong mình vệ sinh hai cái cụm số tích này luôn nha, bị dơ nè, sẽ vệ sinh. Rồi xong mình sẽ lau lại một lần nữa nha anh em. Lau kỹ, lau thật là kỹ luôn. Đó. Thì anh em không có dán cái cường lực đó, nó sẽ xuất hiện những cái vết chày anh em. Anh em phải chịu thôi, cái lỗi này là do mình không có dán. Ok. Rồi, mình thấy cũng khá là sạch rồi nha anh em. Mình sẽ lau thêm một lần nữa. Rồi xong mình sẽ dán cái miếng cường lực lên. Anh em cố gắng lau kỹ chút nha. Tại vì cái máy này máy mới á, mình thay cái nào mới á, mình vệ sinh nó kỹ á, thì nó đẹp. Ok ha. Xong rồi mình sẽ lấy cái miếng dán cường lực nè, mình ịn lên. Đây. Cái này nó có hai mặt, một mặt trước là mặt sau nè.
Rồi mình sẽ dán lên nha anh em. Ồ, cái này sao nó kỳ ta. Cái này nó 2 lớp hả ta? Trời ơi, cái miếng này nó lạ hơn cái miếng bình thường anh em. Miếng này nó hơi lạ. Nó làm 2-3 lớp gì đó. Rồi, thôi tạm đi. Rồi ha anh em, mình đã tiến hành mình thay cái vỏ này cho anh em xong rồi. Thì nếu anh em thấy video mình hay thì hãy cho mình một nút like nha anh em, với một cái nút đăng ký để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Rồi, cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Chúc anh em thật là nhiều sức khỏe và thành công nha. Rồi, chào tạm biệt, hẹn gặp anh em ở một cái video khác nha.